Xin chào tất cả anh em, và thưa anh em, video này Mạnh sẽ hướng dẫn cho anh em cách chạy Roda, tức là chạy lốt đa những cái máy mới, hoặc là khi anh em sửa chữa lại động cơ, thay piston, thay xi măng và thay các cái chi tiết trong hộp số thì chúng ta cần phải chạy Roda, và đặc biệt là những chiếc máy mới. Và thưa anh em, đây là chiếc máy 5082E John Deere được phân phối bởi cánh đồng vàng John Deere đây ạ. Và thưa anh em, nhiều anh em Mạnh thấy không biết chạy Roda và không biết là tại sao mình cần chạy Roda. Thưa anh em, nhiều anh em thường là chúng ta mua máy mới về, chúng ta cũng có ý thức chạy Roda, nhưng mà chúng ta lại nổ máy để không như thế cả đêm, hoặc là đi đánh trên đường, đi chơi, đi lang thang ga rất là nhỏ thì hoàn toàn là sai lầm. Chỉ có tốn dầu, tốn công và tốn nhiên liệu thôi, và máy nó cũng không được tốt. Và thưa anh em, để mà chạy Roda đúng thì đầu tiên chúng ta cần phải hiểu Roda tức là thế nào. Và anh em hãy theo dõi thật kỹ, Mạnh sẽ hướng dẫn anh em chạy Roda tất cả các loại máy, tất cả các loại máy móc luôn, kể cả xe máy, kể cả ô tô, kể cả những cái máy cày mới tinh như thế này. Và ở showroom cánh đồng vàng này có rất nhiều các cỡ máy, và các cái cỡ máy nào đi chăng nữa thì chúng ta đều có một cái cách chạy Roda duy nhất. Và đầu tiên Mạnh sẽ giới thiệu cho anh em cách Roda là như thế nào. Đây ạ, trong đây có rất nhiều các loại máy nhỏ. Những cái máy nhỏ này cũng chạy Roda giống như máy to, không có gì khác nhau, chỉ có một cách thôi thưa anh em, đó là chạy với 80% sức của động cơ, sức của hộp số. Đây ạ, đây là rất nhiều các loại máy 5055E, rồi máy 3036. Đấy, rất là nhiều các cái loại máy ở đây, gai thấp gai cao đều có đủ cả. Và đầu tiên là chúng ta nên hiểu Roda hay là lốt đa tức là gì. Thưa anh em, lốt đa, Roda tức là chúng ta làm cho các cái chi tiết máy, chi tiết của động cơ, ví dụ piston, trục biểu, rồi các cái bánh răng, vòng bi, mọi thứ nó chạy trơn và nó làm quen với nhau để nó ăn khớp với nhau. Các cái mặt mài, mặt xoa, các cái mặt lăn này, các cái khuỷu, các cái khớp nó được ngập trong dầu nhớt và nó trơn với nhau, và sau đó là nó ôm khít với nhau như là chấm. Thưa anh em, càng khít thì chúng ta sẽ có cả một cái máy nó được chạy chuẩn hơn, được bền lâu hơn. Và thưa anh em, khi mà chúng ta chạy già máy, chạy Roda thì nó có một cái loại dầu nhớt riêng biệt của nó. Những cái máy mới thế này là sẽ có một cái loại nhớt tiêu chuẩn để chạy Roda cho những cái máy mới, có thể là chạy Roda 50 tiếng hoặc chạy Roda 100 tiếng, thì tùy theo từng cái nhà sản xuất, từng các cái tiêu chuẩn vật liệu, tiêu chuẩn máy để người ta quy định cho chúng ta biết là chạy Roda bao nhiêu tiếng. Ví dụ như máy John Deere thì chúng ta chạy Roda có thể là chạy Roda 100 tiếng, 100 giờ. Thưa anh em, là chúng ta chạy Roda của máy John Deere, đối với riêng máy John Deere là chúng ta chạy 100 giờ, còn đối với các loại máy khác như là Kubota hoặc là Yamaha, Iseki, các cái loại máy khác thì chúng ta chạy thường là 50 giờ. Nhưng mà anh em phải hiểu đầu tiên là cái dầu nhớt bôi trơn ở trong cái động cơ, đặc biệt là động cơ, thì nó là một loại nhớt chuyên dụng cho một cái máy mới. Cái nhớt đó không phải là nhớt bảo dưỡng mà là nhớt để chạy Roda và để làm quen, cũng như là làm kín khít tất cả các cái vết xước gia công, các cái bề mặt gia công để làm kín khít nó lại. Thì chúng ta cần phải chạy nó chuẩn, thì cái hiệu quả của cái việc kín khít bề mặt của tất cả các cái chi tiết thép chuyển động với nhau, xoay khớp xoay mọi thứ nó mới êm, nó mới khít, nó mới chuẩn với nhau được. và xin mời anh em ra chiếc máy 5082E để Mạnh giới thiệu cho anh em cách chạy Roda cho nó chuẩn. Đây ạ. Kể cả thưa anh em, kể cả những cái dàn sới, tất cả mọi thứ khi mà chúng ta mua mới về chúng ta chạy Roda thì chúng ta nên chạy với 80% công suất. Thưa anh em, là 80% công suất tức là sao? Tức là khi mà chúng ta đi làm, chúng ta chạy Roda nhé, điều thứ nhất là làm việc bình thường. Làm việc bình thường, ví dụ như máy cày, máy kéo, đi sới, đi cày hoặc đi kéo bình thường, áp tải bình thường, nhưng chúng ta hãy lưu ý rằng áp tải với 80% công lực. Tức là sao? Tức là ví dụ như chúng ta ga 2000 vòng trên phút, ga cái động cơ thoát tải 2000 vòng trên phút, nhẽ ra chúng ta đi được số 4 thì chúng ta chỉ đi số 3 hoặc số 2 thôi, vẫn giữ mức ga cho nó thoát tải nhé. Đừng có để cho máy nó mà tụt tua xuống, đừng có bao giờ để cho nó tụt tua. Và chúng ta để tua nguyên để đủ tải, và chúng ta chạy bình thường có thể chạy đến số 4 đi, hoặc là
Số 3 này thì chúng ta chạy số 2 hoặc số 1 thôi, chạy chậm thôi. Thưa anh em, chạy với tốc độ chậm để làm gì? Để cho cái động cơ nó được thoát tải là một, nó không bị ghi xuống là một. Thứ hai là để cho các cái bánh răng trục và đặc biệt là các cái bánh răng vòng bi nó có tải vào thì nó mới có đủ sức để mài mòn. Giống như là chúng ta mài một con dao đi, anh em cứ tưởng tượng là chúng ta mài một con dao mà chúng ta cứ hờ thế này thì chúng ta mài có cả ngày nó cũng không sắc, đúng không ạ? Nhưng mà chúng ta mài con dao, chúng ta ấn đúng lực và chuẩn đúng lực thì cái con dao nó sẽ rất là nhanh sắc. Đó là cái cách chạy Roda. Nhưng mà chúng ta ấn mạnh quá thì cái con dao của chúng ta mài nó sẽ không đều, không chuẩn. Chính vì thế nên là theo tiêu chuẩn của tất cả các cái nhà sản xuất, kể cả thưa anh em là xe máy đây, kể cả xe máy mà chúng ta mua mới về hoặc là chúng ta mới làm lại động cơ thì chúng ta cũng nên chạy Roda. Hoặc là ô tô chúng ta mua về thì chúng ta cũng Roda. Ví dụ ô tô chạy Roda, chúng ta là đi trên đường thì chúng ta đi làm sao cho nó thoát tải, mức ga làm sao cho nó thoát tải, đừng có ép tải nó đến nó phải ì xuống. Đặc biệt là máy cày, máy kéo với một cái tải rất là lớn thì chúng ta cần phải chạy Roda một cách chính xác. Và thưa anh em, nếu anh em nào mà mua máy cày, máy kéo, đặc biệt là máy John Deere thì lưu ý rằng chạy Roda là 100 giờ. Thưa anh em, chạy Roda 100 tiếng đầu tiên thì chúng ta lúc đó mới thay nhớt, thay lọc. Và đặc biệt là đối với máy John Deere thì cần thay nhớt, thay lọc động cơ. Và nhớt động cơ của máy John Deere là trong này nhớt động cơ của nó là một cái loại nhớt động cơ đặc biệt, dùng để làm quen các chi tiết với nhau, chứ không phải là nhớt bảo dưỡng lúc đầu. Và sau khi mà chúng ta làm quen chuẩn rồi, Roda chuẩn rồi thì chúng ta sẽ thay nhớt động cơ, thay lọc động cơ để chế một cái nhớt động cơ mà tiêu chuẩn của nhà sản xuất. Cái nhớt động cơ từ lần thứ hai sau lần đầu tiên đó là nhớt động cơ bảo dưỡng tức là giữ nguyên trạng thái, chống mài mòn mọi thứ của cái động cơ. Và nhớ là chúng ta khi mà chạy Roda thì theo quy chuẩn của nhà sản xuất rồi. Ví dụ như các cái hãng khác, Kubota chẳng hạn thì 50 giờ chúng ta chỉ chạy loanh quanh 50 cho đến 80 giờ thôi. Còn đối với John Deere thì phải trên 100 giờ. Người ta nói trên 100 giờ tức là 100 đến 150 giờ là chúng ta tháo ra, chứ đừng có cố gắng chạy quá lâu thưa anh em. Và một bí quyết cho anh em, nếu như anh em nào mua máy mới mà chạy Roda tháo nhớt ra thì nên giữ lại để nếu như mà anh em nào mà có sửa chữa lại động cơ, những cái anh em hàng xóm hoặc anh em làm máy cùng với nhau mà làm lại động cơ thì cho họ xin cái nhớt đó để chạy lấy khoảng 5, 10 hoặc 20 tiếng thì cái máy của họ nó sẽ rất là tốt khi mà làm lại động cơ. Và cái cách để nhìn chạy Roda trên cái động cơ khi mà chúng ta lái, trên cái máy khi chúng ta lái thì anh em hãy nhìn thật kỹ vào trong cái bảng táp lô, trong cái đồng hồ táp lô. Một cái video ngắn sau đây mình sẽ hướng dẫn cho anh em cái cách chạy Roda mà nhìn đồng hồ táp lô. Thì thưa anh em, đơn giản là chúng ta khi mà chạy áp tải, ví dụ chạy sới, chúng ta ga lên đúng cái vạch của cái sới, đúng cái vạch tua 2400 vòng hoặc 2100 vòng theo quy chuẩn của từng loại máy nhé, có cái vạch đánh dấu sới màu vàng đấy. Và chúng ta ga lên đó rồi chúng ta nhẽ ra đi được số 1 hoặc số 2 từng chậm thì chúng ta đi số 1 thôi để cho nó thoát tải. Và cái tua của nó gần như là không giảm, cái đồng hồ kim tua nó chỉ giảm khoảng 50 vòng thôi, giảm khoảng một vạch thôi là được rồi. Là cứ duy trì thế, đừng có cho nó giảm đến 200 vòng âm xuống thì nó sẽ không tốt cho máy thưa anh em. Và đây là chiếc máy 5082 đây ạ. Đây thưa anh em, nhìn rất là phê luôn đây ạ. Đó, đây. Đó. Và khi mà chạy Roda thì nhớ nhìn cái đồng hồ kim tua này. Đây em, đây, nhìn cái đồng hồ kim tua này. Ví dụ như chúng ta đi sới, chúng ta ga lên đây, ga lên vạch vàng đây. Đấy, cái đồng hồ tua nó sẽ có ga lên vạch vàng đây. Và khi mà chạy thì nó chỉ nằm ở đâu đây hoặc nó tụt xuống một vạch thôi. Đây ạ, khi mà chạy nhá, thì nó tụt xuống một vạch thôi. Hoặc nếu như chúng ta mà chạy kéo móc hoặc chạy cầy, chúng ta ga lên 1500 hoặc 1600, ga lên cái vạch này thì nó chỉ tụt xuống đến 1500 thôi. Ga 1500 này tụt xuống. Đây ạ, tụt xuống gần 1400 hoặc nửa vạch thôi. Chúng ta cứ chạy duy trì thế, đừng có áp tải nó nhưng mà đừng có giảm tua của nó. Có thể là ga 1500 nó không đủ tua thì hoàn toàn chúng ta có thể ga lên đến 2000 để cho nó đủ tua thưa anh em. Đó là cái cách mà mình hy vọng rằng tất cả những anh em mua máy mới, đặc biệt là mua máy mới hoặc là xe mới hoặc là một cái sới mới thì chúng ta nên chạy Roda cho nó đúng để cho nó đảm bảo cái việc
ăn khớp, làm quen tất cả các cái bề mặt với nhau cho nó chuẩn kín khít, và từ đó nó tăng cái độ bền của toàn bộ cái vật liệu cơ khí ở trong cái máy lên, thì cái máy của chúng ta nó sẽ bền lâu và nó sẽ chuẩn. Và nhớ cho mạnh anh em khi mà chạy Roda là nên đi chạy bình thường, nên đi làm bình thường, kể cả máy gặt mọi thứ cũng chúng ta cũng nên đi gặt, đừng có nổ máy không có tác dụng gì đâu, thật sự không có tác dụng gì, và chỉ có tốn dầu, tốn nhớt, tốn thời gian thôi, tốn tiền thôi. Chúng ta kể cả máy gặt nha, máy cấy, máy cày đều chúng ta đều làm như thế, chúng ta cứ đi gặt, nhưng mà nhẽ ra chúng ta đi được số H thì chúng ta đi số M thôi, chúng ta đẩy được hết cần thì chúng ta chỉ đẩy 2/3 cần thôi, để làm sao đạt 80% tua, đạt 80% công suất của cái vòng tua, có nghĩa là ga lên cao thì nó luôn luôn thoát tải. Đó là cái cách chạy Roda, và hôm nay Mạnh cùng anh em của cánh đồng vàng John Deere muốn gửi đến anh em những cái cách chạy Roda chuẩn như thế để đạt được một cái máy nó có cái độ bền lâu, và giúp cho anh em có thể làm việc với một cái hiệu quả rất là cao, máy được dài hơn, lâu bền hơn và khỏe hơn. Chúc anh em người khỏe, máy khỏe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở các video lần sau. Quá xịn.